Ở cuối tập 15 khi tên No Suk Min cầm sóc và nã vào hai người, Du Du Hi không hiểu sao lại lấy thân mình đỡ đạn cho Jong Gu Won dù chàng quỷ có khả năng tự phục hồi. Cô tỉnh lại trước ngưỡng cửa của tử thần, chàng quỷ tan biến vào trong không khí mặc cho những lời van nài khóc lóc của Du Du Hi. Người phụ nữ toàn năng đứng trên tháp chứng kiến sự việc đã phải bật khóc. Tại căn phòng của những chiếc đồng hồ toàn bộ chúng đã dừng quay phòng thẩm tra sau đó. Tên No Suk Min cười đắc chí khi cho rằng mình đã thắng trong cuộc đấu này. Du Du Hi ngâm mình trong bồn tắm nghĩ lại chuyện đã xảy ra khi bên ngoài Jo Suk Hun và bà trợ lý gọi khản cả cổ. Họ kêu người phá cửa thì Du Du Hi bước ra. Cô buồn bã nói rằng thế giới này không còn Jong Gu Won khiến cô đau khổ, không còn sự hiện diện của chàng quỷ, cô đang sống như đã chết và đang giống như ở địa ngục. Chính em đã giết anh ấy và đó là lỗi của em, cô nói với Suk Hun như vậy, đưa Du Du Hi đi tiếp vài chai nước ở bên ngoài. Suk Hun khóc nức nở vì thương em. Đêm Giáng sinh đến, Du Du Hi như người mất hồn mặc bộ đồ của bệnh viện lang thang ra bên ngoài chứng kiến cảnh Giáng sinh tới. Cô mặc quần áo và mang chiếc nhẫn của Jong Gu Won tới bãi biển. Đứng ngoài bãi biển cô nói hãy ký khế ước với em đi vì từ khi anh ra đi mọi thứ trong em cũng chết theo. Người phụ nữ toàn năng trên tháp đồng hồ cũng biết việc này và bỗng nhiên những kim đồng hồ trong căn phòng chạy trở lại. Những giọt nước bắn lên từ bãi biển bỗng dừng lại trong sự ngơ ngác của Du Du Hi. Cô đưa mắt nhìn thì thấy Jong Gu Won đã đứng bên cạnh mình. Cô tự hỏi ở đây có phải là địa ngục rồi ôm chầm lấy Jong Gu Won. Anh đã quay trở lại toàn vẹn như xưa. Jong Gu Won nói lời chúc mừng Giáng sinh với cô và bảo đây không phải là mơ. Anh đã sống lại, có vẻ như là năng lực từ người phụ nữ toàn năng. Họ nằm ôm nhau trên giường hạnh phúc trước sự vui mừng của người phụ nữ này. Jong Gu Won tốc biến tới tháp đồng hồ và hỏi lý do tại sao. Bà này đáp do Du Du Hi đòi ký khế ước nên bà đã thực hiện điều ước đó, nhưng cái giá của nó đã thay đổi. Hóa ra những lời thì thào của Jong Gu Won trước đó đã khiến bà thay đổi suy nghĩ. Bà nói hai từ tuyệt đối mà ta từng nói đúng là không nên tùy tiện nói ra. Còn Jong Gu Won thì đáp bà đã nói đúng, phải có bất hạnh thì mới có hạnh phúc và có vẻ ta đã hiểu được điều đó. Hai người về nhà và trang trí cây thông Noel trong niềm hạnh phúc vô bờ. Bây giờ đây họ đã có thể đường đường chính chính hạnh phúc bên nhau. Du Du Hi bỗng hỏi anh đã ký khế ước gì với bố em thì Jong Gu Won thuật lại. Đó là một ngày mưa gió và bố mẹ của Du Du Hi đang mang bầu cô. Họ bị tai nạn và phải dìu nhau tới bệnh viện. Đúng lúc này mẹ Du Du Hi không chịu được và ngã ra đường. Jong Gu Won lúc này đi tới và bảo cứu cả mẹ và con trong một lời cầu nguyện sao. Ta sẽ thực hiện điều ước đó nhưng phải ký khế ước với ta. Bố Du Du Hi bảo hãy thực hiện nó đi. Jong Gu Won bảo chính bố của Du Du Hi đã cứu cô khỏi cánh cửa của tử thần. Du Du Hi đáp trong 10 năm đó gia đình em đã sống rất hạnh phúc và cô không hề trách móc Jong Gu Won vì việc này. Su A cũng tìm đến công ty với hai đứa con. Chị ấy bước vào như một vị thần, đi thẳng vào phòng mà không cần ai đồng ý, tưởng chị làm cái gì đó rùng rợn lắm. Rồi bất ngờ nhào vô làm thân, năn nỉ để cho hai đứa con học mẫu giáo được trở thành cánh tay trái cánh tay phải của chủ tịch. Huyên thuyên mãi đến khi bị đuổi ra ngoài nhưng vẫn giữ phong thái quý sở tộc và bước đi ra về đầy hiên ngang. Do Hi đến trại giam để gặp Sok Min, mục đích để thông báo cho hắn rằng Gugun vẫn còn sống. Những gì hắn làm cũng chỉ là tự hủy hoại chính bản thân mình. Do Hi vừa bỏ đi, hắn liền nổi điên la lối sùm khắp trại giam. Hôm sau, tại cuộc họp hội đồng quản trị của tập đoàn, Do Hi cũng xuất hiện nhưng không phải ngồi ở vị trí chủ tịch, người đó là Sok Hun. Vị trí đó, sau khi thống nhất đã được mọi người nhất trí lựa chọn Sok Hun, người phù hợp và là người Do Hi tin tưởng nhất để kế thừa di sản của bà Du để lại. Đương nhiên Su A cũng không quên ra mắt tân chủ tịch bằng những lời nói đầy thiện chí của mình. Sau đó, Do Hi đến gặp công tố viên. Sok Min đã bị kết tội với bản án cao nhất mà không được ân xá, kể từ giờ hắn không còn làm hại ai được nữa. Do Hi cảm thấy an tâm, nhưng sau đó, anh công tố cũng thông báo một tin về bà Du. Trước khi qua đời, bà Du đã đi khám tổng quát và phát hiện bà ấy bị ung thư tuyến tụy giai đoạn cuối. Do Hi nhận ra bà ấy cố gắng hối thúc cô kết hôn là vì chuyện này, vì bà ấy biết Do Hi sẽ sớm ở lại một mình trên đời này. Khi đó, bà muốn trông thấy Do Hi có một nơi nương tựa. Đêm hôm đó, tại nhà Do Hi, Gugun đang đọc một bài báo về người sống thọ nhất, nhưng chỉ có 130 tuổi. Thấy nó như một cái chớp mắt rồi bắt đầu lo lắng cho thời gian của Do Hi sẽ nhanh trôi đi mất. Thế nên Do Hi mới nói với Gugun là hai người họ sẽ trân trọng từng giây từng phút được ở bên cạnh nhau. Sáng hôm sau, Gugun chạy nhanh vào văn phòng để gặp quản gia Park, mục đích chỉ để khuyên ông ấy đừng nên lấy vợ nếu muốn sống lâu. Rồi bắt đầu đứng đó nói xấu vợ, rồi kể đủ mọi chuyện xấu trên đời, nhưng mà không có ngờ, nhân vật chính cũng có mặt ngay tại đó, thế là đời anh khổ rồi. Ai bảo ham lấy vợ làm chi. Hai người đến với nhau, nhìn từ bề ngoài, họ cứ như đang hủy hoại chính cuộc đời của nhau, nhưng cũng chỉ có họ mới cứu rỗi được nhau. Mỗi người trong chúng ta đều là kẻ hủy diệt nhưng cũng đồng thời là vị cứu tinh của nhau. 16 tập của Chàng Quỷ của em đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình đến với hạnh phúc của Do Hi và Gugun.